अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत से ठीक है। मैं आबिद हुसैन, तो तुसा दे पे मेरा यूट्यूब चैनल फियार बरोच। अज जी वीडियो ते मैं रिएक्शन लगना वो एक बड़े बड़े डांदन पे, पता नहीं केड़े इलाके दे डांदन इवें हैं कि बस पता नहीं किवें हैं। बल दे दें वीडियो तो चलते हैं वीडियो की तरफ। देखो वीडियो। हाय हाय, क्या बात आखिरी là họ chỉ được hai nàng giờ cú nào cái trò lại ôi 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 to lên ôi ôi hắn tay lên nè वो मर गई chúng nó chết tua lên ओहो, chúng nó chết ra chơi tua rồi chúng nó से मार दिया इसने। ra chơi tua tiếp theo tua kia कुछ là भी नहीं बचा इसका बेचारा। thằng tiếp theo cũng nhung sơ vư nó nhưng chỉ ăn cho là đi đỡ cái nào tụi nó thằng tiếp theo lên nè cho chỉ đỉnh đỡ lên nè đó tua kia là tụi nó chăm phá tua kia chỉ đỉnh đỡ kia là tụi nhung sơ vư nó như tụi tài cho thế nào sa tiếp theo do tụi chứ tụi xe nè cứ tụi chứ là cứ xe lo chập là cứ yếm mất chọn đâu kia tụi nhung sơ vư nó Saya jangan ni, kalau kat. मार दिया बेचारा। Nak kuno kucing pen, untuk jalan, motor, nondong tu, trong ini trong, nak salah salah tu lah, untuk kita semua salah, semua nyat tu sab, mungkin ada, mungkin kita jangkau ini ya, nyat sih je kita sini lah, kita langsung, kita untuk jalan di sana, jadi na kuno je, pon tu, tu sana kuno na, kuno yang ikut sekolah na, गुड आइडिया। kuno mandau mah. Trâu chế, cứ chế không trái xứ nào cái chuyện đó chẳng là chắc kia ngăn lại nó đã cú mà trong ta cho đi nè đang ngăn lại nó đã tụi nó trong cái tụi nhu trong ý nè cái chuyện đó chẳng trái được không tin nhon đâu kia mà trong trái xứ nào trái chẳng họ chưa xứ jangan ni ya. Dos sudah kuno. Dos kalian ada. Oh yo. Oh kalian ada. Oh yo, plus itu na. Oh. Cháu lần tô vậy cha. Tụi ta số tô kiếm đây hay là tụi nó. Oh, chạy用chết chẳng tàu nó lên. Dùng món tủ. क्या बात है यार, इस बैच क्या बात। Ini nak jangan dong. मैं भी इधर आके बैठ जाता हूँ। Biasanya nak semua खास क्या punya, dia biasa Thai lah tu. ऐसा पैर मुझसे आके बाहर ना डालो। Tu kuno na. Cái phòng bò nó चक्री पैर। nó nhưng đâu trong tay thế nào nó tiền đâu gì nhưng giờ hãy tay cho thế nào tụi nó gần là sự sản sinh đầu tay cho nên là có trình độ mà trái là đâu chút nào ôi yo ôi nó ôi yo đâu ra nó hãy tầm nó đi मरेंद्र जी, nó xe nhà nó phải chạy đến thế nào đó nó đâu mà cái miếng này ôi yo ôi yo ôi yo ôi yo ông ta cho nào đúng không ôi yo trời giờ đúng thế nào đúng là nếu mà như giờ lý giờ cho nó ôi yo này cú ông ta cho nào ông ta cho nào thấy gì như thế đúng nó chỉ nếu mọi chỉ như giờ đâu có thế nào ta
bữa nó cùi họ là nhóc kiên được bọn nó sẽ chế mình nuôi nhỏ chả nó sẽ thế nào nè ai mà chúng ta cho lên nè chim lá thế nè cho kia đi nè ôi ôi मुझे तो बहुत खतरनाक नजर ơi nó bao giờ sau tôi ta lấy cái mía cái chuột cái chế nó chuột đi cái ô cú kia chả ô cú kia chứ đi na mình coi thì giờ có sẽ cho chế kia rồi chứ là ôi rồi có lại lên tôi ôi ôi thắng ta ôi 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 ta lên nè nghĩ sao nên lúc con chơi chơi thì sát vào chết thế thế nào lớn đi trong thổ rồi cả nó chơi lúc con chơi là chết thế sát còn từ xưa cho nó chúng nó làm đâu hai ta cho nè có tụi nó chỉ có dùng tông nó bán đâu chúng nó là chúng tôi thôi chỉ là chơi ta cho nè thì tôi thay cái tụi nó trả đấy tụi nó như vậy nhiều khinh đó nha मारना रहने की नहीं dù chỉ là thổ tôi kiếm mà chúa thằng ta lý nữa thổ được tôi kiếm những chúa tuân từ thế nào शेर लगे बिल्कुल शेर लगेมันนอchỉ nhiều họ lòn đâu kia sát thì nó là nè ôi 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 chúa tuân từ thế nào ôi ôi chú kia lên nó kia mà chúa tuân từ thế nào रेड वाला गया है ô chỉ không là chơi luôn nó liền đã khi nào dùng trong tầm bố nhau trò hồ bon nữa thế à đây liu sa sa du có mua chè tu ôi yo cắt chuột tiền rồi thế nào không tổ tư chỉ nhưng mà mình chúa tôn từ thế nào nè không tổ tư chỉ mình lấy liền thế nào chỉ nó cắt sổ như liền nó như vậy có một điểm cắt sổ ôi dồi nhạc khi nó sẽ thế nào ôi dồi lối liền ôi dồi kia tay nó thế nào ta rồi thế nào thì nó cho cái xe nó mà nhưng lúc ngoài những đâu giờ nó à
Good idea. Đi đi đèn đi. Ôi giờ con đi xe đi cái gì mà con đi rồi. स्टाइल में वाक्य लड़ने में हद ही कर दी यार कमाल का बैन Mi cho chuột kia đi nó cho mà nó mi cho ếch kia mà nó ôi yo cho cá lò kia đi nó kia ôi yo cho kia nó chứ nó ta cho đi nè nó cho cái xe thêm mỹ sinh đời mà lò gì ta cho đi nè từ lo nhưng trời sẽ lo tăng sinh thế nào cũng lúc nào vậy tôi nhỏ trong thế giờ trong tay cho đó tụi nó mà cút chờ ta giấy lên mà cho trời giấy đưa cắn à ya chi chúng nó cắt cỏ như lì rồi đâu hắn ta cho nên ta thấy nó đi cho nhìn đâu xin nữa ô là sợ chúng hồn thô lì rồi những cái lọt kết kia nó ô đã nhỏ kia nó thế nào nó những cái còn những lấy thô cú xí thế nào ôi yo chọc kia tê ô ôi yo chọc kia tê chỉ là liệt thế nào chọc kia ót tê nào chỉ là liệt thế nào mi là những cái lúc kèm cũng sắp lấy thế này nhưng qua còn lấy thô cú qua xí thế nào lúc nào tại cho thế nào nhưng bà giờ có lấy lỡ xí nào lúc ngoài là những chuyện đâu lên tới chị đâu là cái ta cho nó lì thế nào nhưng mà chỉ nhận đồ ta cho nên chặt cho cái cho anh đồ tôi biết chuyện đồ sai thôi ôi yo kia mỹ nó còn ra tới ta nói nè ôi vô là thế nào mỹ là cái kiếm trong ta rồi thế nào cái nhà rồi sắp tới cho mong chơi chưa tôi giờ nhưng đồ tôi hay rồi nhưng xin hãy मेरा भी होने वाला मैं भी तब रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ xong chỉ lại nào xong thủ tịch mình lên liền thế nào tự nhiên là y rồi cứ theo cứ y अटक गए यार दोबारा से अभी मैंने कहा कोई ना खेड़ा कर ही जाएंगे अभी तक nó tí cho na ta kỳ cho chop lời thế nào ta kỳ nào mình chỉ là sai chỉ cú sĩ chop lời đó cho nó cha từ từ ô bạc cử chứ đúng nhở
nó không kia rồi nó không có đi ôi yo đứa thâu kia rồi ôi yo xin lỗi liệt nó ôi yo mày cũng gì ôi yo xin lỗi liệt ôi yo nhóc ôi yo cho cái tên gì đó cho cái tên gì ôi cho cái tên gì đó ôi yo cho cái tên gì không ta rồi nè ta kia tụi ta đen nó có gì kia nè sa tụi mình đi sa tụi mình nó giang kia nè không ta rồi nè chỉ hàng của nó nhưng nó chỉ tao lên nè nhiều ta chỉ là liệt ở bên cô chỉ chọn đó mà lo chết ta rồi nè ít nhất nhà rồi nó sai trả cho một tí à. अच्छा तो ये थी हमारी आज की रिएक्शन वीडियो जो कि एक बैलों की लड़ाई पे थी। आखिर में रेड बैल ने काले बैल को हरा दिया जो ब्लैक कलर का बैल था। तो उम्मीद करते हैं हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, आगे शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। लव यू हो गया। खुदा हाफिज़।